Chồng sắp cưới của Ngô Thanh Vân là ai? Tiểu sử Huy Trần, nam doanh nhân trẻ. Huy Trần là một ông chủ trẻ đầy quyền lực của công ty kinh doanh thời trang. Vẻ bề ngoài gần gũi của Huy Trần khiến người ta không nghĩ rằng anh đích thị là công tử con nhà giàu. Ở tuổi 29 đã có trong tay một cơ ngơi hoành tráng, sở hữu xế xịn, thời trang hàng hiệu cùng gu ăn mặc chất lừ khiến bao người mê mẩn. Huy Trần được đông đảo công chúng Việt Nam biết đến khi tham gia chương trình Người ấy là ai. Người ấy là ai và bên cạnh câu chuyện tình đẹp với nàng Zikit Lê Thảo Nhi. Trần Đức Huy là tên thật của Huy Trần, sinh năm 1990, sinh ra ở Berlin, Đức và trở về Việt Nam sinh sống từ năm 2018. Được đông đảo khán giả biết đến khi tham gia chương trình Người ấy là ai mùa đầu tiên, ngay từ vòng giới thiệu bản thân. Anh đã khiến cả hội trường ngạc nhiên khi là một ông chủ đang sở hữu 2 công ty lớn, bên cạnh đó là vẻ ngoài điển trai cùng body hoàn hảo. Thế nhưng sự chú ý chưa dừng lại ở đó, khi Huy đưa khán giả đi hết bất ngờ này đến bất ngờ khác, và cuối cùng là sự ngỡ ngàng khi anh tiết lộ mình đã có chủ. Và người yêu của Huy cũng không phải là ai xa lạ, chính là Lê Thảo Nhi, một Zikit và là blogger thời trang vô cùng phong cách. Ngay lập tức sau chương trình, cặp đôi trở thành đối tượng được săn tìm thông tin trong giới trẻ. Hóa ra không chỉ xinh đẹp, tài giỏi mà cả hai đều là con nhà người ta, khiến bao người ngưỡng mộ. Năm lên 2 tuổi, Huy Trần cùng gia đình sang Đức định cư. Sau khi tốt nghiệp trường IPB Berlin ngành xuất khẩu và nhập khẩu, Huy trau dồi kinh nghiệm tại công việc quản lý cho vài nhà hàng nổi tiếng ở thành phố Berlin như Meisenhan, Han Cà Phê Jote, Sun of Mana. Tuy còn trẻ tuổi, nhưng anh chính là giám đốc công ty nhập khẩu quần áo từ Việt Nam sang Đức và có một chi nhánh dệt may tại Sài Gòn. Xuất thân từ một gia đình bề thế, lại có tài kinh doanh và điều hành. Nhiều người nhận xét Huy là chàng trai vốn sinh ra đã ở vạch đích. Tuy vậy, nhưng chàng Việt kiều Đức không hề kiêu ngạo hay sa lầy vào các cuộc ăn chơi của hội con nhà giàu. Anh khá khiêm tốn, nhìn nhận bản thân cần nỗ lực hơn nữa và sống rất lành mạnh, là một người có kế hoạch và biết suy nghĩ. Với một profile cực phẩm và có chí hướng như vậy, bảo sao anh chàng Huy Trần không nhận được những lời khen ngợi có cánh dành cho mình. Dạo quanh Instagram của giám đốc trẻ, không khó nhận thấy những thương hiệu xe đắt đỏ cùng phụ kiện thời trang sang chảnh với phong cách tối giản, chẳng khác gì một người mẫu nam cả. Huy cũng thường được mời đi dự sự kiện lớn trong nước. Mới đây, anh chàng tham gia chương trình thực tế cuộc đua kỳ thú bắt tay cùng Johnny, cũng là một Việt kiều từng tham dự chương trình Người ấy là ai, nhưng là mùa 2. Với sức vóc mạnh khỏe, cả hai sẽ có lợi thế trong những cuộc đua mang tính thể lực. Ngoài là một CEO kinh doanh thành công, Huy Trần có được biết đến nhờ sở hữu diện mạo cực kỳ nam tính và gu ăn mặc sang chảnh, chẳng khác gì một người mẫu nam. Anh chàng 9X luôn biết phối hợp các bộ trang phục đơn giản của mình với các phụ kiện đắt tiền như đồng hồ để làm tổng thể nổi bật tựa một fashionista. Và tất nhiên, không thể bỏ qua được những thú chơi đắt tiền của một Zikit chính hiệu như Huy Trần. Dạo quanh Instagram của giám đốc trẻ, không khó nhận thấy những thương hiệu xe đắt đỏ cùng phụ kiện thời trang từ những thương hiệu thượng lưu nhất. Đặc biệt, Huy Trần còn có niềm đam mê lớn với tốc độ nên anh có những chiếc xế hộp, xe phân khối lớn cực ngầu. Những bức hình về chàng trai hôn phu kém 11 tuổi này của Ngô Thanh Vân lái những chiếc xe mô tô đắt tiền khiến cư dân mạng không khỏi cảm thán về thần thái nam tính và độ chịu chơi toát ra từ anh chàng này. Huy Trần cùng chuyện tình đầy tiếc nuối với Zikit Lê Thảo Nhi, xứng đôi vừa lứa từ ngoại hình cho đến gia thế, và hơn hết là mức độ hiểu nhau của cặp đôi khiến bao người mắt tròn mắt dẹt. Dù không phải là ngôi sao hạng A nhưng cặp đôi Việt kiều Đức vẫn gây được sự chú ý không hề nhỏ trong giới trẻ bởi lối sống thượng lưu và cùng sở hữu style chẳng thua kém gì fashionista chuyên nghiệp. Nếu Huy Trần gây chú ý bởi gu thời trang nổi bật lên vẻ nam tính và sang trọng, thì bạn gái của anh, Lê Thảo Nhi, một Zikit quyến rũ, cô nàng khá nhẹ nhàng và khéo léo tê, thường gây bão trên mạng xã hội với hàng loạt bức ảnh lối cuốn, nóng bỏng, xa hoa. Cả hai gặp nhau lần đầu tiên ở Berlin. Khi ấy Thảo Nhi là cô gái mới 19 tuổi, họ có một số người bạn chung và đi chơi cùng nhau. Cô nàng Zikit Thảo Nhi đã ấn tượng ngay lúc gặp Huy và nghĩ rằng anh là một người dễ thương, nhưng Huy Trần đang có một mối tình đẹp 5 năm với bạn gái cũ. Và 4 năm sau họ lại gặp nhau lần nữa, trong dịp sinh nhật của Lê Thảo Nhi, thì lúc này cả hai mới có cơ hội trò chuyện, tìm hiểu nhau nhiều hơn và dĩ nhiên sau đó là một cuộc tình tiếp diễn. Cả hai chuyển về Việt Nam và kinh doanh thời trang. Khi Huy là giám đốc công ty có nền tảng vững chắc, còn Nhi là chủ một thương hiệu thời trang, cặp đôi cũng thường đăng ảnh đi du lịch, đi chơi với những nơi xa hoa. Họ quả thật là một cặp đôi hoàn hảo cả về ngoại hình lẫn phong cách. Với xuất thân giàu có, nhan sắc hiện đại, sắc sảo, mỗi người đều có cả sự nghiệp riêng khá hoàn hảo. Nhìn vào họ chúng ta cũng phải thốt lên rằng Huy Trần, Thảo Nhi quả là trời sinh một cặp. Tuy nhiên, ngày 12 tháng 11 năm 2019, Thảo Nhi lên tiếng xác nhận thông tin cô và Huy Trần chia tay sau hơn 2 năm yêu nhau vì không có tiếng nói chung, không có thời gian dành cho nhau khi cả hai quá bận rộn với dự án lập nghiệp tại Việt Nam. Thông tin này gây nhiều tiếc nuối cho người hâm mộ. Dù cả hai chia tay, nhưng cả hai vẫn làm bạn.
Tiêu biểu như Huy Trần thỉnh thoảng có cập nhật hình ảnh hay gặp gỡ Thảo Nhi trên story Instagram. Ngày 5 tháng 7 năm 2020, công khai hẹn hò với anh chủ quán bar Nguyễn Bảo Long. Cô nói mình đã yêu anh từ cái nhìn đầu tiên vì cuốn hút bởi sự chững chạc và thông minh. Lúc Thảo Nhi đang vui với tình mới, Huy Trần đã chia sẻ một bài đăng khá tâm trạng. Anh viết: "Is on the no why but it view for me office there mean my of money so my heart." Tạm dịch, không hiểu sao mà khung cảnh nhìn từ văn phòng lại khiến tôi nhớ đến nước Đức theo một cách nào đó. Theo dòng tâm sự có thể thấy Huy Trần đang hoài niệm về nước Đức, đó cũng là nơi anh và Thảo Nhi quen nhau, cùng có nhiều kỷ niệm đẹp. Huy Trần vướng tin đồn hẹn hò với Ngô Thanh Vân từ cuối năm 2020 khi lộ nhiều bằng chứng đi du lịch thân mật cùng nhau. Tuy nhiên, họ giữ im lặng về mối quan hệ cho đến ngày sinh nhật Ngô Thanh Vân vào tháng 2 năm 2021. Đả nữ màn ảnh Việt công khai xuất hiện tình tứ bên bạn trai kém 11 tuổi và bày tỏ: "Có Huy, tôi rất hạnh phúc, thật sự Huy làm cho tôi rất vui." Vào tháng 2 năm 2021, đôi tình nhân mới bắt đầu công khai những hình ảnh đầu tiên bên nhau, năm gắn bó, cả hai đồng hành trong công việc, cuộc sống. Ở lễ giới thiệu dự án phim Trạng Tí Phiêu Lưu Ký, Huy Trần luôn theo sát bạn gái. Anh dùng điện thoại ghi lại những khoảnh khắc của Ngô Thanh Vân. Trong hậu trường, đồng nghiệp chứng kiến cảnh Huy Trần ân cần lấy nước uống, lau mồ hôi cho bạn gái. Sau mỗi dự án, cả hai thường xuyên đi du lịch, hâm nóng tình cảm. Huy Trần cũng về Na Uy, quê hương thứ hai của Ngô Thanh Vân, để thăm người thân. Nhà sản xuất 43 nói tuổi 2 năm qua, do đại dịch, cô không còn thời gian cho công việc, nhưng bù lại, cô hạnh phúc vì tìm được người đàn ông của cuộc đời. Sau đó, Ngô Thanh Vân đã đưa Huy Trần về quê nhà Trà Vinh ra mắt gia đình. Cuối năm 2021, anh theo cô về Na Uy để thuận tiện cho công việc làm phim của Ngô Thanh Vân. Họ thường xuyên hé lộ trên trang cá nhân những khoảnh khắc bình dị bên đối phương trong cuộc sống đời thường. Khi Ngô Thanh Vân bận rộn đi làm phim, Huy Trần lặng lẽ đến phim trường ủng hộ, đưa đón bạn gái. Ở nhà anh là người chăm lo từng bữa ăn, giấc ngủ cho cô. Diễn viên Ngô Thanh Vân nhận lời cầu hôn của bạn trai Việt kiều, Huy Trần, sau 2 năm hẹn hò. Sáng ngày 14 tháng 3, đả nữ màn ảnh Việt cho biết: "Tôi đã nhận lời cầu hôn của anh ấy trong niềm hạnh phúc vô bờ. Anh ấy là điểm tựa khiến tôi thấy bình an và không bao giờ cô đơn." Trên trang cá nhân, Ngô Thanh Vân kể lại cách Huy Trần bước vào cuộc sống của cô. Diễn viên cho biết từng vùi đầu vào công việc, đạt được thành công xong vẫn cảm thấy thiếu. Những lúc đối diện 4 bức tường, cô ao ước hạnh phúc giản đơn như bao phụ nữ khác. Rồi bạn trai xuất hiện, chia sẻ với diễn viên từng khoảnh khắc trong 2 năm đại dịch. Anh ấy chuẩn bị đồ ăn và pha cà phê tận giường vào mỗi bữa sáng. Anh ấy cùng dạo phố vào ban trưa. Anh ấy mở cửa xe và lái xe đưa cô ấy về nhà vào buổi tối. Ngô Thanh Vân kể, chính sự ngọt ngào và chân thành của Huy Trần đã khiến Ngô Thanh Vân cảm động. Cô hạnh phúc bày tỏ đã tìm được người đàn ông chăm lo cho mình cả đời và nhận lời cầu hôn của anh. Huy Trần cũng viết trên Facebook: "Mỗi ngày, em đang thúc đẩy tôi trở thành phiên bản tốt nhất vì em. Cuối cùng tôi cũng hiểu được ý nghĩa thực sự của tình yêu. Em là người anh có thể tin tưởng, muốn dành trọn phần đời còn lại. Anh hứa bảo vệ em bằng tất cả gì hai chúng ta có. Anh yêu em, nhiều hơn những lời có thể nói. Em lấy anh chứ?" Ngô Thanh Vân sinh ngày 26 tháng 2 năm 1979 tại xã Hòa Ân, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh, là con út trong một gia đình có 3 anh em. 2 anh trai, Ngô Phong, Ngô Vũ và Ngô Thanh Vân. Khi lên 16 tuổi, cô cùng mẹ định cư ở Na Uy. Điểm xuất phát là Á hậu 2 năm 2002, Ngô Thanh Vân không ngừng thử thách mình với nhiều vai trò như người mẫu, ca sĩ, diễn viên, đạo diễn. Tuy nhiên, thành công nhất trong sự nghiệp của cô là vai trò diễn viên trong một số bộ phim nổi tiếng như Dòng máu anh hùng, Hai Phượng. Ngô Thanh Vân sinh ra và lớn lên ở miền Tây sông nước, sau đó sang Na Uy để học tập. Đến năm 1999 thì trở về Việt Nam và bắt đầu sự nghiệp. Như định mệnh, từ nhỏ Ngô Thanh Vân đã năng động, đi chơi cùng các anh em đam mê học võ. Trong những ngày tháng lênh đênh ở xứ người, cô nhiều lần đối mặt với sinh tử, vật lộn với cuộc sống xa lạ, lăn lộn với nhiều nghề từ năm 16 tuổi. Chính số phận đã tôi luyện một đà nữ mạnh mẽ, kiên trì có 102 hiện nay. Video của mình tới đây thôi, hy vọng đã mang đến cho các bạn thật nhiều thông tin hữu ích và hãy bình luận những ý kiến riêng của các bạn ở phần comment ở phía dưới nhé. Đừng quên bấm like, đăng ký kênh Thông tin người nổi tiếng để luôn luôn ủng hộ. Xin chân thành cảm ơn, chúc các bạn có một ngày thật là vui vẻ, thật nhiều hạnh phúc và luôn luôn nhiều sức khỏe.